Hôm nay cùng mình thay áo mới cho con Mate 68 Pro của mình nhá. Keycap đến từ nhà XVX thì quá đỉnh rồi đúng không? Thiết kế Turbo Graphics rất nghệ thuật, màu đen Steel Mode, tắt đèn thì ngầu lòi, bật RGB lên là sáng rực cả góc setup luôn. Với công nghệ AMD Tech cho ánh sáng xuyên rất là đều, ABS thì mượt mà, Profile OEM gõ êm, phím WASD với cả phím cách nhám, chơi game rất bám tay. Và đặc biệt, chất âm cho ra khá là hay và nhẹ. Ngoài điểm yếu là ABS dễ bóng dầu sơi thời gian dài ấy, thì mình nghĩ anh em không phải lăn tăn gì cả. Muốn bàn phím của mình đẹp hơn, ngầu hơn, RGB xịn hơn thì Keycap XVX Phantom Turbo Graphics là lựa chọn quá ổn luôn. Cùng mình nghe sound test nha. Vậy thôi, muốn mua keycap mới, giao hàng ở đây nhá. See ya!